Nếu bạn từng cảm thấy cô đơn, từng thấy mình đang không dám sống thật, từng sống vì người khác nhiều hơn vì chính mình, thì có lẽ bạn sẽ thấy mình đâu đó trong những lời thủ thỉ ở đây. Bạn có hay tự hỏi, sao mình lại ngại từ chối người khác đến vậy? Sao mình hay xin lỗi dù mình không sai? Sao mình cứ phải cố gắng làm hài lòng tất cả mọi người? Và điều lạ là, bạn càng cố, càng thấy trống rỗng. Càng được khen là biết điều, dễ thương, bạn lại càng thấy mình không còn là chính mình nữa. Bạn có từng đi ăn mà chọn món người khác thích, dù mình chẳng thấy ngon? Có từng cười với một người vừa làm bạn tổn thương, chỉ vì muốn cho qua chuyện? Có từng giữ im lặng khi lẽ ra nên lên tiếng? Nếu bạn đã từng, thì video này là dành cho bạn. Vì sao mình luôn muốn được người khác hài lòng? Từ nhỏ, chúng ta đã học được một điều không thành lời. Khi ta ngoan, ta được thương. Khi ta trái ý, ta bị la, bị bỏ rơi, bị lạnh nhạt. Và thế là ta hình thành một thói quen, phải sống theo cách người khác thấy dễ chịu. Ta học cách nói câu dạ trước khi kịp nghĩ. Học cách đọc cảm xúc người khác để điều chỉnh bản thân mình. Học cách làm hài lòng như một cơ chế sinh tồn. Rồi đến một lúc, bạn không còn biết đâu là mình thật, đâu là mình đang cố gắng. Đó không phải là sự tử tế, mà là nỗi sợ. Mọi người có thể thấy bạn hiền lành, nhẫn nhịn. Nhưng bạn biết không? Rất nhiều khi, đó không phải vì bạn tử tế, mà là vì bạn đang sợ. Sợ bị nói này nói nọ. Sợ người khác không vui. Sợ bị hiểu sai, bị trách móc, bị bỏ lại phía sau. Nỗi sợ ấy khiến bạn cười dù lòng không muốn. Khiến bạn nhận phần thiệt về mình như một thói quen. Bạn không biết cách bảo vệ mình, vì bạn sợ mình không còn được yêu nếu sống đúng. Khi mình làm vừa lòng người khác, mình có còn là mình? Mỗi lần bạn chiều lòng người khác, là một lần bạn lùi xa chính mình thêm một chút. Bạn bắt đầu sống theo ánh mắt của người khác. Ăn mặc sao cho hợp ý mẹ chồng. Ứng xử sao cho được lòng sếp. Giữ hình ảnh sao cho không bị mất mặt gia đình. Bạn đóng rất nhiều vai. Vai con dâu mẫu mực. Vai mẹ hết lòng vì con. Vai người yêu tâm lý. Vai bạn thân tốt bụng. Nhưng rồi một ngày bạn nhận ra, mình không biết mình là ai nữa. Bạn không cần làm vừa lòng người khác để được thương. Bạn biết không? Tình thương thật sự không đòi hỏi bạn phải hoàn hảo. Người thật sự thương bạn, họ thương cả khi bạn bối rối, khiếm khuyết và không giỏi giang gì cả. Nếu ai đó chỉ thương bạn khi bạn chiều ý họ, khi bạn gật đầu, khi bạn luôn biết điều, thì đó không phải là yêu thương mà là điều kiện. Bạn có quyền sống thật mà vẫn được yêu. Bạn có thể nói không và vẫn được trân trọng. Bạn có thể khóc, có thể yếu đuối mà vẫn được ôm. Và nếu chưa có ai làm được điều đó với bạn, thì ít nhất hãy là người đầu tiên làm vậy cho chính mình. Lý do thật sự bạn muốn được công nhận. Có một phần rất con người trong bạn, rất khát được công nhận. Chỉ cần một câu, em như vậy là được rồi. Không cần cố nữa đâu. Anh vẫn ở đây, ngay cả khi em không giỏi giang gì cả. Nhưng khi bạn sống vì người khác, bạn không còn nghe được những câu đó. Bạn cứ làm mà không biết mình đang cần gì. Đôi khi, điều khiến bạn mệt nhất không phải là người khác, mà là việc bạn không cho mình được thở. Không cho mình được sống thật dù chỉ một ngày. Bạn có quyền không đồng ý, không chịu đựng, không gồng mãi. Bạn có quyền từ chối một lời mời mà bạn không thoải mái. Không giải thích cho những quyết định cá nhân. Giữ khoảng cách với những người khiến bạn tổn thương. Nghe thì có vẻ nhỏ, nhưng với một người từng luôn chiều theo người khác,
Đây là những bước đầu tiên để trở về chính mình. Tập nói không không dễ. Bạn sẽ thấy sợ, nhưng rồi bạn sẽ thấy nhẹ. Vì cuối cùng, bạn không còn phản bội cảm xúc của chính mình nữa. Đừng sợ bị hiểu lầm. Có phải bạn rất sợ bị người khác nghĩ sai về mình? Bạn không nhắn lại tin nhắn, họ nói bạn chảnh. Bạn không giúp, họ bảo bạn ích kỷ. Bạn sống lặng lẽ, họ gọi bạn là lạnh lùng. Nhưng bạn ơi, dù bạn có sống sao, cũng sẽ luôn có người không thích bạn. Và điều đó không sao cả. Ai hiểu bạn, không cần bạn phải cố giải thích. Ai không hiểu, thì dù bạn có làm gì, họ cũng sẽ không chịu hiểu đâu. Bạn không cần làm rõ với cả thế giới. Chỉ cần rõ ràng với chính mình. Đôi lời nhắn gửi tới bạn của tôi. Nếu bạn từng thấy mình trong những điều vừa rồi, nếu bạn từng mỏi mệt vì cứ phải chiều lòng, nhún nhường và luôn ổn, thì xin hãy nhớ điều này. Bạn không cần phải cố nữa. Bạn không cần phải sống cho ai ngoài bản thân mình. Chỉ cần bạn thành thật với lòng là đủ. Chỉ cần bạn bắt đầu thương mình là đủ. Và chỉ cần bạn vẫn còn muốn hiểu chính mình là bạn vẫn còn cơ hội để thay đổi. Cảm ơn bạn đã ở lại đến cuối video. Có thể hôm nay bạn chưa thay đổi ngay được, nhưng chỉ cần bạn nhận ra điều gì đang diễn ra trong mình là bạn đã đi được bước đầu tiên rồi. Hãy ở lại với tâm thức thời đại, để mỗi tuần chúng ta lại ngồi xuống với nhau, thủ thỉ vài điều nhỏ nhỏ, nhưng lại rất thật và rất cần. Bạn không cô đơn đâu. Và mình vẫn ở đây, chờ bạn trở về với chính bạn.